Annyeonghaseyo. Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với Hàn Việt KTS. Hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn đến một số vấn đề như sau: từ vựng, cách phát âm, cách hình thành câu và hy vọng có thể giúp đỡ các bạn trong việc học tiếng Hàn. Hãy cùng nhau tìm hiểu về một số từ vựng liên quan đến bài hôm nay. Các bạn cùng theo dõi và luyện đọc theo mình nhé. 실수하다, 실수하다. Mắc lỗi, 소설책, 소설책. tiểu thuyết, 두 손으로 들이다, 두 손으로 들이다. đưa bằng hai tay, 참, 참, rất, 창피하다, 창피하다. xấu hổ, 부르다, 부르다. gọi, 잊어버리다, 잊어버리다. quên mất, 배우다, 배우다. học, 먼저, 먼저. đầu tiên, trước, 어른, 어른. người lớn, 예절, 예절. lễ nghĩa, 간단하다, 간단하다. đơn giản, 복잡하다, 복잡하다. phức tạp, 자리를 양보하다, 자리를 양보하다. nhường chỗ, nhường ghế, 문화, 문화. văn hóa, 자꾸, 자꾸. thường xuyên, 고개를 돌리다, 고개를 돌리다. quay đầu, nghiêng đầu, 높임말을 하다, 높임말을 하다. nói kính ngữ, nói tôn trọng. Thì chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu một cấu trúc đầu tiên của bài ngày hôm nay, đó là cấu trúc động từ kết hợp với ư, niên, cho ki, tào, tà, gắn vào sau thân động từ để thể hiện có kinh nghiệm hay trải nghiệm về một việc gì đó trong quá khứ. Khi muốn thể hiện nghĩa chưa từng có kinh nghiệm về một việc gì đó thì chúng ta sẽ sử dụng dạng ư, niên, cho ki, tà. Cấu trúc này nghĩa tương đương cho từ viết là đã từng hoặc là chưa từng làm gì. Đã từng thì là tà, còn chưa từng thì là tà. Cách sử dụng như sau, đó là động từ có bắt chim thì chúng ta sẽ cộng với ân cho ki, tà, và động từ không có bắt chim chúng ta sẽ cộng với nhiên cho ki, tà, ta. Chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu một số ví dụ liên quan để hiểu rõ hơn về cấu trúc này. Ví dụ: 고등학교 때 그 책을 읽은 적이 있어요. 고등학교 때 그 책을 읽은 적이 있어요. khi học cấp 3 tôi đã từng đọc cuốn sách đó. 저는 민재 씨 동생을 만난 적이 있어요. 저는 민재 씨 동생을 만난 적이 있어요. Tôi đã từng gặp em của Min Chê. 저는 한국에 가본 적이 없어요. 저는 한국에 가본 적이 없어요. Tôi chưa từng đến Hàn Quốc. 아주 많이 운 적이 있어요. 아주 많이 운 적이 있어요. Bạn đã bao giờ khóc thật nhiều chưa? 선생님 질문을 잘 못 들은 적이 있어요. 선생님 질문을 잘 못 들은 적이 있어요. Tôi đã từng nghe nhầm câu hỏi của thầy giáo. 길에서 외국인을 도와준 적이 있어요. 길에서 외국인을 도와준 적이 있어요. Tôi đã từng giúp đỡ người nước ngoài trên đường. 불고기를 먹어본 적이 있어요. 불고기를 먹어본 적이 있어요. Bạn đã từng ăn món bulgogi chưa? 아니요, 아직 먹어본 적이 없어요. 아니요, 아직 먹어본 적이 없어요. Chưa, tôi chưa từng ăn món bulgogi bao giờ. Chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu thêm một số ví dụ liên quan để hiểu rõ hơn cấu trúc động từ kết hợp với ư, niên, cho ki, tào, tà. Ví dụ: 한국어를 잘 몰라서 실수한 적이 있어요. 한국어를 잘 몰라서 실수한 적이 있어요. vì bạn không biết rõ tiếng Hàn nên đã từng mắc lỗi chưa? 그럼요. 실수한 적 많아요. 그럼요. 실수한 적 많아요. Đương nhiên rồi, tôi đã từng mắc lỗi rất nhiều. 저 사람을 전에 만난 적이 있어요. 저 사람을 전에 만난 적이 있어요. Tôi đã từng gặp người kia trước đây rồi. 한국어로 쓴 소설책을 읽어본 적이 있어요?
한국어로 쓴 소설책을 읽어본 적이 있어요? Bạn đã từng đọc tiểu thuyết viết bằng tiếng Hàn Quốc chưa? 저는 그런 이야기를 들은 적이 없어요. 저는 그런 이야기를 들은 적이 없어요. Tôi chưa từng nghe đến chuyện đó. Tiếp theo thì chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về cấu trúc thứ hai của bài ngày hôm nay, đó là tính từ, động từ kết hợp với ad ossunte, đứng sau động từ tính từ hoặc y tạp để thể hiện thời điểm của một trạng thái hay một hành động nào đó đã xảy ra trong quá khứ. Và nghĩa tương đương trong tiếng Việt là khi. Nó hơi khác với biểu hiện uriente, đó là biểu hiện ad ossunte được sử dụng cho những hành động đã hoàn thành ở thì quá khứ. Các bạn sẽ cùng nhau tìm hiểu một số ví dụ liên quan để hiểu rõ hơn. Ví dụ, 컴퓨터가 고장났을 때 친구가 고쳐줬어요. 컴퓨터가 고장났을 때 친구가 고쳐줬어요. khi mà máy tính của tôi bị hỏng, bạn tôi đã sửa cho tôi. 지난 방학에 베트남에 돌아갔을 때 한국 친구들이 너무 그리웠어요. 지난 방학에 베트남에 돌아갔을 때 한국 친구들이 너무 그리웠어요. Khi mà tôi về Việt Nam vào kỳ nghỉ tuần trước thì tôi đã rất nhớ những người bạn Hàn Quốc của mình. 한국어를 처음 배웠을 때는 좀 어려웠는데 이제 괜찮아졌어요. 한국어를 처음 배웠을 때는 좀 어려웠는데 이제 괜찮아졌어요. Khi mà lần đầu tiên tôi học tiếng Hàn thì khó một chút, tuy nhiên thì đến thời điểm hiện tại thì không sao rồi. 디지털 카메라가 고장난 것 같아요. 디지털 카메라가 고장난 것 같아요. Máy anh ký xuất số hình như hỏng rồi. 어제 제가 사용했을 때는 괜찮았는데 다시 한번 잘 해보세요. 어제 제가 사용했을 때는 괜찮았는데 다시 한번 잘 해보세요. Hôm qua khi tôi dùng vẫn ổn mà, cậu thử xem lại xem. 흐엉 씨는 처음 한국에 왔을 때 기분이 어땠어요? 흐엉 씨는 처음 한국에 왔을 때 기분이 어땠어요? Phương à, lần đầu tiên cậu đến Hàn Quốc thì tâm trạng của cậu đã thế nào? 그때는 한국어도 잘 모르고 한국 친구도 없어서 좀 무서웠어요. 그때는 한국어도 잘 모르고 한국 친구도 없어서 좀 무서웠어요. Lúc đấy thì tôi không biết tiếng Hàn, rồi cũng không có bạn Hàn Quốc nữa nên là hơi sợ một chút. Chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu thêm một số ví dụ liên quan để hiểu rõ hơn về cấu trúc này. Ví dụ, 어른을 만나면 어떻게 인사해야 돼요? 어른을 만나면 어떻게 인사해야 돼요? nếu gặp người lớn thì phải chào như thế nào? 어른을 만났을 때는 고개를 숙여서 인사해야 돼요. 어른을 만났을 때는 고개를 숙여서 인사해야 돼요. Khi mà gặp người lớn thì phải cúi đầu rồi chào. 어렸을 때 한국에 와본 적이 있어요. 어렸을 때 한국에 와본 적이 있어요. Khi còn nhỏ tôi đã từng đến Hàn Quốc. 제가 교실에 도착했을 때 사람이 없었어요. 제가 교실에 도착했을 때 사람이 없었어요. Khi tôi đến lớp học thì không có ai cả. 저녁을 다 먹었을 때 친구한테서 전화가 왔어요. 저녁을 다 먹었을 때 친구한테서 전화가 왔어요. Khi tôi ăn xong bữa tối thì có điện thoại từ bạn. 한국에 처음 왔을 때 한국어를 전혀 못해서 좀 힘들었어요. 한국에 처음 왔을 때 한국어를 전혀 못해서 좀 힘들었어요. Lần đầu tiên đến Hàn Quốc vì không thể nói tiếng Hàn nên tôi đã rất vất vả. Ta sẽ cùng nhau tìm hiểu một đoạn hội thoại. Các bạn hãy cùng theo dõi và cùng luyện đọc theo mình nhé. 한국어는 참 어려운 것 같아요. 한국어는 참 어려운 것 같아요. 한국어 잘하는데 왜요? 한국어 잘하는데 왜요? 아니요, 오늘 병원에 갔는데 한국어를 잘못해서 창피한 일이 있었어요. 아니요, 오늘 병원에 갔는데 한국어를 잘못해서 창피한 일이 있었어요. 무슨 일이 있었는데요? 무슨 일이 있었는데요? 의사 선생님은 의사님이라고 불러서 사람들이 웃었어요.
의사 선생님을 의사님이라고 불러서 사람들이 웃었어요. 나도 가끔 처음 만난 사람을 뭐라고 불러야 할지 몰라서 어려울 때가 있어요. 나도 가끔 처음 만난 사람을 뭐라고 불러야 할지 몰라서 어려울 때가 있어요. 한국어 때문에 신수 한 적이 있어요? 한국어 때문에 신수 한 적이 있어요? 물론이지요. 그래도 실수하면서 배운 것이 안 잊어버려서 좋아요. 물론이지요. 그래도 실수하면서 배운 것이 안 잊어버려서 좋아요. Chúng ta tiếp tục tìm hiểu về cấu trúc của bài ngày hôm nay, đó là động từ kết hợp với a, auto, tuê tả, là biểu hiện được dùng khi thể hiện sự cho phép hay đồng ý về một hành động nào đó. Thân động từ kết thúc bằng nguyên âm ao thì chúng ta sẽ cộng với a tuê tả. Khác ao thì chúng ta sẽ dùng auto tuê tả. Với động từ, còn động từ tính từ có đuôi ha tả thì chúng ta sẽ dùng heto tuê tả. Nghĩa tương đương trong tiếng Việt là được làm gì hoặc là làm gì cũng được. Các bạn sẽ cùng nhau tìm hiểu một số ví dụ liên quan để hiểu rõ hơn về cấu trúc này. Ví dụ, 여기에 앉아도 돼요? 여기에 앉아도 돼요? Ô ngờ ở đây được chứ? 여기서 사진을 찍어도 됩니다. 여기서 사진을 찍어도 됩니다. Ở đây được phép chụp ảnh. 지금 집에 가도 돼요? 지금 집에 가도 돼요? Bây giờ tôi về nhà cũng được chứ? 네, 집에 가도 돼요. 네, 집에 가도 돼요. Vâng, anh có thể về nhà. 하숙집에서 요리해도 됩니다. 하숙집에서 요리해도 됩니다. Trong phòng trọ thì được phép nấu ăn. 제가 좀 도와줘도 될까요? 제가 좀 도와줘도 될까요? Tôi có thể giúp anh được không? 수업 시간에 사전을 봐도 됩니까? 수업 시간에 사전을 봐도 됩니까? Trong giờ học em có thể xem từ điển được không? Được không? 네, 봐도 됩니다. 네, 봐도 됩니다. Ừ, xem được. Chúng ta tiếp tục tìm hiểu một số ví dụ liên quan để hiểu rõ hơn về cấu trúc này. Ví dụ, 이 컴퓨터 써도 돼요? 이 컴퓨터 써도 돼요? tôi dùng máy tính có được không? 네, 써도 돼요. 네, 써도 돼요. Vâng, cũng được ạ. 다 한 사람은 먼저 가도 돼요. 다 한 사람은 먼저 가도 돼요. Ai làm xong thì có thể về trước. 밤에 전화해도 돼요? 밤에 전화해도 돼요? Tôi có thể gọi điện thoại vào ban đêm được không? 여기서 사진 찍어도 돼요? 여기서 사진 찍어도 돼요? Ở đây có được chụp ảnh không? 네, 찍어도 됩니다. Vâng, cũng được ạ. 여기 앉아도 돼요? 여기 앉아도 돼요? Tôi có thể ngồi đây được không? Tìm hiểu về cấu trúc động từ kết hợp với ư nguyên, ảnh tuê tả. Gắn vào thân động từ thể hiện nghĩa cấm đoán ai đó không làm một việc gì đó. Thân động từ kết thúc bằng nguyên âm thì chúng ta sẽ kết hợp dạng myon ảnh tuê tả. Nếu thân động từ kết thúc bằng phụ âm thì chúng ta sẽ sử dụng dạng ư myon ảnh tuê tả. Và đối với trường hợp kết thúc bằng riêng thì chúng ta sẽ cộng thẳng với myon ảnh tuê tả. Chúng ta sẽ cùng tìm hiểu một số ví dụ liên quan để hiểu rõ hơn. Ví dụ, 여기서 담배를 피우면 안 됩니다. 여기서 담배를 피우면 안 됩니다. không được hút thuốc lá ở đây. 수업 시간에 늦으면 안 됩니다. 수업 시간에 늦으면 안 됩니다. Không được muộn giờ học. 기숙사에서 요리를 해도 돼요? 기숙사에서 요리를 해도 돼요? Có được nấu ăn ở ký túc xá không ạ? 아니요, 기숙사에서 요리를 하면 안 돼요. 아니요, 기숙사에서 요리를 하면 안 돼요. Không, không được nấu ăn ở ký túc xá. 컴퓨터실에서 음료수를 마시면 안 됩니다. 컴퓨터실에서 음료수를 마시면 안 됩니다. Không được uống đồ uống trong phòng máy tính. 이 옷은 팔면 안 돼요. 이 옷은 팔면 안 돼요. Không được bán cái áo này. 음악을 들으면 안 됩니다. 음악을 들으면 안 됩니다. Không được nghe nhạc. 미술관에서 사진을 찍어도 됩니까?
미술관에서 사진을 찍어도 됩니까? Có được chụp ảnh trong viện bảo tàng mỹ thuật không? 아니요, 사진을 찍으면 안 됩니다. 아니요, 사진을 찍으면 안 됩니다. Không, không được chụp ảnh. Chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu vào một số ví dụ. Các bạn hãy cùng hoàn thành câu cho mình nhé. 1. 기숙사, 담배를 피우다. Ký túc xá, hút thuốc lá. 기숙사에서 담배를 피우면 안 돼요. 기숙사에서 담배를 피우면 안 돼요. Không được hút thuốc lá ở ký túc xá. 2. 미술관, 사진을 찍다. Viện mỹ thuật, chụp ảnh. 미술관에서 사진을 찍으면 안 돼요. 미술관에서 사진을 찍으면 안 돼요. Không được chụp ảnh ở viện mỹ thuật. 3. 극장, 전화하다. Rạp chiếu phim, gọi điện. 극장에서 전화를 하면 안 돼요. 극장에서 전화를 하면 안 돼요. Không được gọi điện thoại ở rạp chiếu phim. Chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu đoạn đối thoại. Các bạn hãy cùng theo dõi và cùng luyện đọc theo mình nhé. 한국은 어른에 대한 애절이 좀 복잡한 것 같아요. 한국은 어른에 대한 애절이 좀 복잡한 것 같아요. 맞아요. 어른 앞에서 하면 안 되는 것이 많죠? 맞아요. 어른 앞에서 하면 안 되는 것이 많지요? 네, 오늘 할아버지 앞에서 다리를 꼬고 앉아서 야단 맞았어요. 네, 오늘 할아버지 앞에서 다리를 꼬고 앉아서 야단 맞았어요. 한국에서는 어른 앞에서 다리 꼬고 앉으면 안 돼요. 한국에서는 어른 앞에서 다리를 꼬고 앉으면 안 돼요. 저도 아는데 우리나라에서는 그렇게 해도 괜찮아서 자꾸 잊어버려요. 일본 문화는 한국 문화와 많이 비슷하지요? 저도 아는데 우리나라에서는 그렇게 해도 괜찮아서 자꾸 잊어버려요. 일본 문화는 한국 문화와 많이 비슷하지요? 비슷한 것도 있지만 다른 것도 많아요. 비슷한 것도 있지만 다른 것도 많아요. 뭐가 다른데요? 뭐가 다른데요? 한국에서는 어른 앞에서 술을 마신데 고개를 돌리고 마셔야 하지만 일본에서 그냥 마셔도 돼요. 한국에서는 어른 앞에서 술을 마신데 고개를 돌리고 마셔야 하지만 일본에서는 그냥 마셔도 돼요. 그래요? 가까운 나라지만 문화는 다르네요. 그래요? 가까운 나라지만 문화는 다르네요. Vừa rồi thì mình đã giới thiệu đến các bạn một số từ vựng ngữ pháp sử dụng phổ biến trong đời sống hàng ngày. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn vào lần sau. Hy vọng các bạn tiếp tục ủng hộ Hàn Việt KTF.